Chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để biết được cái nozzle nào nó đang phát sinh lỗi nhiều ở trên motor Panasonic này nhé. Thì đây là cái giao diện khi là chúng ta bật máy lên đang sản xuất. Chúng ta sẽ nhấn vào đây. Được chưa? Nhấn vào đây, chúng ta sẽ biết là đây là con nhấn vào feeder này. Đây, có một feeder nó đang đây là những cái quận liệu nó đang bị lỗi nhiều như thế này thì chúng ta sẽ nhấn vào hit. Hit thì đây có 16 hit, tương ứng 1 2 3 4 5 6 7 7 đến tận 16 hit cơ. 16 và tương ứng với 10 số hit đấy thì trên mỗi hit sẽ có từng loại nozzle khác nhau ở trên này. Và tương ứng theo chỗ đây là cái điểm nó gấp và đây là điểm nó bị lỗi. Thì đây có 14 con bị lỗi ở cái nozzle số 1 này. Vị trí hit 1, pot 1. Đây cũng vậy. Con 9, con 1 và con 9, con 13. Thế làm sao để biết là cái pot này nó tương ứng với ở đâu trên motor? Thì đây mình sẽ dừng mouse lại. Nhấn nút top ở đây, mở máy ra. Ở trên đỉnh cái hit này nó sẽ có cái vị trí của từng cái pot. Đây 1, 2, 3, 4, 5 đến 8 này, 9, 16 nó sẽ tương ứng như vậy. Đấy, các bạn cứ thế mà tìm nhé.